Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu Akai model là VSX10. Các model VSX của Akai rất hiếm, chúng ta hiếm khi gặp trên thị trường. Lúc trước tôi đã giới thiệu với các bạn về model VSX10 này trên YouTube từ rất lâu rồi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa một lỗi vặt ở máy này. Đầu Akai VSX10 này là một đầu chất lượng cao. Nó có thiết kế khá đẹp và vintage. Phần dàn cơ của máy được bố trí ở bên phải, khác với những dòng máy thường gặp. Đây là một máy chất lượng cao. Các jack cắm phía sau của máy này đều được mạ vàng, chứng tỏ là khi thiết kế họ rất quan tâm đến chất lượng của tín hiệu. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi sẽ cho một cuốn băng vào. Phía trong phần hộp băng này có cả đèn và gương soi, thiết kế trông rất cổ điển. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Hiện tượng mà chúng ta quan sát được trên màn hình đó chính là hình ảnh bị nhiễu sọc theo chiều ngang khá là nhiều. Ở mode play thì đèn trong hộp băng sẽ tắt, giúp cho tuổi thọ của đèn sẽ lâu hơn. Để mở đèn lên, chúng ta sẽ nhấn vào nút test view này và quan sát bên trong. Hiện tượng bên trong đó chính là băng chạy rất nhanh. Có lẽ băng chạy sai tốc độ cho nên gây ra hiện tượng nhiễu sọc như trên màn hình. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Đây chính là bên trong của máy. Tấm mặt trên cùng này đó chính là tấm mặt xử lý video. Ở đây chính là phần dàn cơ của máy. Phần trống từ này được che chắn chống nhiễu rất kỹ. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Máy này được sử dụng dàn cơ mạ ROM, dùng rất bền. Trong đây sử dụng toàn là động cơ ăn khớp trực tiếp, không có dây Cora, hoạt động rất ổn định. Trong dàn cơ này sẽ có 4 động cơ, đó chính là motor trống từ, đây chính là motor cấp stăng, motor reel, đây chính là motor loading điều khiển cả dàn cơ, và ở đây có 2 phanh từ dành cho 2 reel. Bây giờ tôi sẽ cho một cuốn băng vào và chúng ta xem hiện tượng bên trong. Hiện tượng là cấp stăng này chạy rất nhanh, có khả năng là bộ điều khiển motor cấp stăng này có vấn đề rồi. Đây chính là dây cáp tín hiệu dùng để điều khiển động cơ cấp stăng. Dây cáp này sẽ được nối đến mạch servo. Theo như sơ đồ, sợi dây cáp này sẽ có 8 dây tín hiệu, trong đó sẽ có 2 dây là báo tốc độ về, xung phản hồi từ động cơ báo vào mạch servo. Đó chính là chân số 7 và chân số 8. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra tín hiệu tại hai chân này. Bây giờ chúng ta sẽ đo tín hiệu tại chân số 8. Ở đây không có tín hiệu gì cả. Và đây chính là tín hiệu của chân số 7. Chân số 7 này cũng không có tín hiệu luôn. Vậy là bộ phận báo tốc độ của cấp stăng này có vấn đề rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lấy băng ra. Chúng ta tháo rời cấp stăng ra và kiểm tra lại thêm một lần nữa.
Sau khi lấy motor cấp xăng ra, chúng ta có thể thấy rằng dàn cơ được mạ rom, giúp tăng độ cứng. Những chi tiết này đều được thiết kế rất chắc chắn. Những trụ sắt này thì là dùng ốc vít để siết lại nha, không phải dùng đinh tán như những loại dàn cơ thông thường. Đây chính là motor cấp xăng. Motor cấp xăng này sẽ có một cover để bảo vệ. Motor cấp xăng này sẽ có phần stator là dây đồng, mạch điều khiển driver, và đây chính là phần rotor. Để hồi tiết tốc độ thì họ sử dụng con sensor như vậy. Sensor này có 4 chân là dạng sensor Hall. Bây giờ chúng ta sẽ cắm dây vào và chúng ta kiểm tra tín hiệu thử. Đối với những máy đời cũ như vậy, IC Hall này dạng 4 chân và cấu trúc tương đương bên trong của nó đó chính là 4 điện trở có dạng là cầu cân bằng. Trong đó 2 đỉnh cuối và đầu đó chính là đường nguồn, và 2 điểm giữa đó chính là tín hiệu ra. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play và chúng ta đo điện áp nguồn của IC này. Điện áp nguồn là 9V. 9V là cấp vào bình thường. Do chúng ta đã tháo rời cấp xăng ra cho nên là không kéo băng được. Băng đứng nghiêng cho nên là sau khoảng thời gian thì là máy sẽ tự động unloading để bảo vệ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thử lại đo một lần nữa nè. Lần này chúng ta sẽ đo tín hiệu ngõ ra của IC. Đó chính là 2 chân xen kẽ nhau. Chân này có 9V, còn chân này chỉ có khoảng 4V thôi. Đối với những loại IC Hall có cấu trúc và 4 điện trở cầu cân bằng thì lúc hoạt động thì điện áp của hai ngõ ra này nó phải bằng nhau. Còn trong trường hợp chúng ta đo tín hiệu thấy là hai điện áp bị lệch với nhau là có khả năng là IC Hall này đã bị hỏng rồi. Thì theo kinh nghiệm sửa chữa máy của tôi, đối với những trường hợp mà điện áp ngõ ra này bị lệch thì chúng ta chỉ cần thay IC Hall mới mà thôi. Thì trước khi rút dây tín hiệu hoặc hàng mạch thì chúng ta cần phải tắt điện trước ha. Đây chính là IC Hall. IC này có 4 chân, đính số là 1, 2, 3, 4. Chân 1, 3 này đó chính là điện áp nuôi. Chân 2, 4 đó chính là hai tín hiệu ra. Thì trong trường hợp này là IC này bị hư rồi, chúng ta chỉ cần thay con mới vào mà thôi. Tuy nhiên cái loại này khá là hiếm tại vì nó là dạng đồ cổ. Nó sẽ không tương thích với lại những IC đời mới, cho nên là cái việc tìm kiếm này rất là khó. Đây chính là cáp xăng cũ. Đây chính là cáp xăng mà tôi vừa tìm được. Nhìn nó có vẻ giống nhau. Loại này là của Hitachi. Tuy nhiên IC nó khác nhau mà. IC này là HA của Hitachi. Còn đây chính là IC này là loại chuyên dụng nó khác. Connector này cắm vào cũng khác, cho nên chúng ta không thể nào mà thay được. Chúng ta chỉ có thể là xem cái bên trong, nếu như mà may mắn thì là IC Hall này giống nhau, chúng ta thay IC Hall mà thôi. IC Hall này nó cũng y hệt với các bạn, nó cũng có 4 chân nè, và hai con lỗ bắt ốc này nó cũng y hệt nhau. Vậy là chúng ta có thể thay thế và gắn vào được.
Đây chính là hai IC hôn. Cả hai IC này đều có 4 chân và có hình dạng giống nhau, chúng ta có thể thay thế với nhau được. Một điều rất thú vị rằng đối với những con ốc mà bắt giữa sensor với lại motor thì nó sẽ được dán keo. Trong quá trình sửa chữa máy thì sẽ có những kiến thức rất thú vị, rất quan trọng mà thầy sẽ không bao giờ dạy chúng ta ở trên trường. Đối với những loại IC hole như vậy, để gắn đúng vào thì là giữa IC này với lại motor sẽ có một khe hở nhất định, và khe hở này cực kỳ quan trọng. Nếu khe hở này quá lớn thì là IC này sẽ không cảm biến được những tín hiệu tốc độ trả về. Và nếu như mà nó quá nhỏ thì là khi xoay thì do dung sai của motor thì nó sẽ bị cạ vào, là dẫn đến là hư sensor. Vì vậy là giữa sensor này với lại motor này sẽ có một khe hở nhất định rất quan trọng. Thì khi lắp ráp họ đã canh chỉnh cái khe hở này rất chính xác. Sau đó họ sẽ dùng ốc này siết vào và dán keo để cho trong quá trình hoạt động thì là ốc này sẽ không xê dịch và khe hở này không thay đổi theo thời gian. Vậy thì khe hở này bao nhiêu là được? Đối với những thợ ngày xưa sửa máy vào thập niên 80-90 thì họ sẽ canh chỉnh bằng tờ giấy. Sẽ để tờ giấy vào như vậy. Sau đó là gắn IC vào, siết ốc thật chặt và sau đó rút tờ giấy ra. Thì là khe hở giữa IC này với lại motor này bằng chính xác là một tờ giấy. Tuy nhiên cái phương pháp này nó có một cái nhược điểm rằng cái tờ giấy này nó không đồng nhất. Tức là khi chúng ta siết vào nó sẽ bị dẹp lại, cũng như là mỗi tờ giấy nó sẽ có một cái độ dày khác nhau ha. Để làm nhanh và cho độ chính xác cao nhất thì ở đây tôi sử dụng cử lá. Cử lá này sẽ có nhiều loại khe hở khác nhau. Thì đây tôi cho các bạn một con số chính xác luôn, đó chính là 0.06 ly. Tức là khoảng cách giữa IC sensor với lại motor này đó chính là 0,06 mm. Chúng ta sẽ sử dụng cái cử này ha. Chúng ta cho vào, gắn sensor, sau đó chúng ta siết ốc và rút cử ra. Thì cái khe hở này nó sẽ đồng nhất và không thay đổi. Trước khi gá ốc thì tôi sẽ bôi keo vào ren để tránh trường hợp là khi chạy thì rung thì rệt ốc mình sẽ tuôn và thay đổi khe hở. Chúng ta chỉ gắn hờ thôi, không gắn chặt. Sau đó cho cái cử 0.06 vào. Rồi bây giờ là đẩy sensor chặt vào, tiếp xúc chặt với lại cử lá. Rồi bắt đầu tiến hành siết ốc. Siết chặt luôn. Sau đó chúng ta sẽ rút cử ra. Đây, bây giờ là khe hở giữa sensor IC hole và motor là 0.06 ly. Chúng ta thấy rằng xoay rất nhẹ nhàng ha. Xoay rất nhẹ nhàng, nó không bị cạ ha. Làm như vậy là chuẩn nhất, chính xác nhất. Bây giờ chúng ta sẽ gắn cáp xăng vào và chúng ta đo tín hiệu lại xem như thế nào. Rồi sau khi gắn vào chúng ta mới bật điện và test máy. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play nè. Chúng ta thấy rằng bây giờ động cơ đã chạy bình thường rồi.
chạy đúng tốc độ nè. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra tín hiệu giữa hai chân tín hiệu này nó có bằng nhau hay không. Dùng VOM để đo. Bấm nút play một lần nữa nè. Điện áp ngõ ra chân này là 500 mV. Chân này cũng là khoảng 500 mV luôn. Vậy là khi chúng ta thay IC mới vào thì cấp xăng này đã hoạt động đúng. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra, tắt nguồn và chúng ta sẽ gắn cấp xăng này vào trở lại. Bây giờ chúng ta sẽ test xem máy có lên hình và tiếng bình thường hay không. Sau khi thay IC Hon, cấp xăng đã chạy đúng tốc độ, máy đã lên hình và tiếng highlight bình thường. Vậy năm nay chúng ta đã cùng nhau sửa máy Akai VSX10. Đây là một model chất lượng và cũng khá là hiếm. Máy này bị hư IC Hon cảm biến tốc độ của cấp xăng, khiến cho cấp xăng chạy quá nhanh không đúng tốc độ, dẫn đến việc hình bị nhiễu sọc. Chúng ta đã thay IC Hon mới và máy hoạt động bình thường. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu video nữa mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.